Thế hôm nay chúng ta bước vào phần thứ hai trong sách Daniel. Bước vào phần thứ hai thì phải nhắc lại phần thứ nhất, không có là quên mất. Sách Daniel có hai phần chính. Phần thứ nhất là những câu chuyện. Còn phần thứ hai là những thị kiến. Thế thì trước khi mà đi vào những thị kiến này, chúng ta đừng quên một điều rất căn bản. Đó là cứ theo như trong sách Daniel mà ta đọc đó, thì Daniel đã bị đem đi lưu đày từ năm 606 trước công nguyên, trước Chúa Giêsu, phải không? Bị lưu đày ở bên Babylon. Nhưng mà sách Daniel á thì lại được viết ra vào khoảng nào? Có phải vào khoảng thế kỷ thứ 7 này không? Dạ thưa không. Sách Daniel được viết dưới thời Maccabe, chống lại đế quốc Hy Lạp. Có nghĩa là không phải ở thế kỷ thứ 7 mà chỉ vào khoảng thế kỷ thứ 2 thôi. Đừng có quên cái điều đấy. Cho nên tác giả của sách Daniel viết về Daniel và những thị kiến của ông như thể là từ cái thời ông ấy bị lưu đày ở bên Babylon. Nhưng mà thực ra đó thì tác giả lại có ý nhấn mạnh vào bối cảnh lịch sử của thời Maccabe. Chính vì thế mà những thị kiến này một lát nữa tôi sẽ giải thích, nhấn mạnh rất nhiều đến ông vua Antiochus Epiphanes. Tôi có xem lại cái tài liệu là cái cuốn sách vàng vàng đó, gửi cho các anh chị. Ở trong đó chắc đánh máy sai. Ông này không phải là thượng tế mà là ông vua. Đánh sai là thượng tế, không có chỉnh. Đừng quên điều đó, để rồi bây giờ chúng ta tìm hiểu sách Daniel và những thị kiến ở trong sách thì mình mới thấy vấn đề được. Những câu chuyện ở trong sách Daniel, những thị kiến, các anh chị đều đã đọc rồi. Chúng ta không có nhiều giờ, cho nên tôi sẽ không nhắc lại từng chi tiết. Tôi chỉ tóm tắt một chút mỗi một thị kiến, và đồng thời là sẽ giải thích ý nghĩa của thị kiến đó như thế nào. Nhưng mà trước hết thì có một điểm chúng ta cần phải quan tâm, đó là bước sang phần thứ hai này mà trình bày những thị kiến, thì sách Daniel sử dụng một lối văn mà người ta gọi là khải huyền, văn thể hay là văn loại. Tôi nhớ là ngay từ những ngày đầu học Thánh Kinh, có một lần tôi đã nói với các anh chị về tầm quan trọng của văn loại. Lời của Thiên Chúa là lời vĩnh cửu, nhưng mà khi lời đó đến với con người thì lời đó phải mang dáng dấp của ngôn ngữ con người. Cũng vậy, lời đó được viết ra bằng ngôn ngữ con người thì lời đó cũng sử dụng những thể văn hay là những văn loại khác nhau. Và mình cần phải xác định cuốn sách đó thuộc văn loại nào để mình hiểu cho đúng. Ngày hôm nay ta đọc một cuốn sách thuộc thể loại lịch sử thì nó khác mà ta đọc một cuốn sách là những bài thơ thì nó có giống lịch sử không? Nó khác. Xuân Quỳnh mà viết rằng chỉ có thuyền mới biết biển mênh mang giường nào thì nó có phải là lịch sử không? Cái thể văn nó khác nhau rồi. Mình không xác định cái thể văn thì mình sẽ hiểu sai nội dung của những gì được viết ra. Có rất nhiều thể văn mà ta đã học rồi. Thể văn lịch sử này, đọc một loạt các sách lịch sử. Thể văn tiên tri này, đã đọc rồi. Và bây giờ mình đang bước vào loại thể văn gọi là giáo huấn. Thế thì ở đây sách Daniel sử dụng một thể văn hay là văn loại khải huyền. Thể văn khải huyền là một thể văn được phát triển mạnh ở bên Do Thái
vào những năm 200 đến năm 100 trước Chúa Giêsu. Nhưng ngay cả thời Chúa Giêsu khi Ngài đi giảng, Ngài cũng dùng cái ngôn ngữ khải huyền. Ví dụ những bài giảng về thời cánh chung mà chúng ta gặp được ở trong Tin Mừng, hoặc là trong Bộ Tân Ước có cả một cuốn sách mang tựa đề là sách Khải Huyền. Đó là một thể văn mà ở đó người ta sử dụng những ngôn ngữ mang tính hình tượng. Cái ngôn ngữ hình tượng. Hình tượng này là gì? Hình tượng này có thể là những nhân vật rất đặc biệt. Ví dụ ngay trong sách Daniel, ta thấy trình bày về một đấng mà bản dịch Việt Nam dịch là đấng lão thành hay là bô lão. Rồi không có nhiều lắm, nhưng thỉnh thoảng ta đến một nhà thờ lại thấy người ta vẽ trên nền cung thánh một cụ già, đầu tóc bạc phơ, xong rồi râu, rồi có Chúa Giêsu, rồi có chim bồ câu. Thấy không? Đấy là cái thứ ngôn ngữ hình tượng, có thể là những nhân vật rất đặc biệt. Ngôn ngữ hình tượng này còn có thể là những con số. Daniel thắc mắc với thiên sứ Gabriel về con số 75 chẳng hạn. Ta đọc sách Khải Huyền ta cũng thấy nói nhiều đến con số. Rồi ngôn ngữ hình tượng này còn có thể là những màu sắc. Đại khái là như vậy. Cho nên á, mình phải hiểu những lời trong sách Daniel mà phần thứ hai gọi là những thị kiến đó, được viết bằng thể văn Khải Huyền. Và vì thế mình phải xuyên qua thứ ngôn ngữ hình tượng đó để nắm bắt ý nghĩa mà tác giả muốn truyền tải cho mình. Chứ không phải là mình đọc bản văn đó như thể là mình đọc một câu chuyện xảy ra từng lý từng tí một trong lịch sử như vậy. Nếu như thế là ta rơi vào sai lầm rồi, và ta không hiểu được ý mà tác giả muốn truyền tải. Tôi muốn nói một chút như vậy trước khi mà chúng ta đi vào từng thị kiến một. Thế bây giờ ở trong phần thứ hai thì sách Daniel trình bày bao nhiêu thị kiến? 4. Rất rõ ràng là 4. Thị kiến đầu tiên 4 con thú ở chương 7. Cả chương 7 nói về thị kiến này và lời giải thích. Tôi rút vắn lại bằng cách phân ra thành từng cảnh một, giống như là đi xem kịch vậy. Cái cảnh thứ nhất đó là từ câu 2 cho đến câu 8. Thì sách Daniel mô tả là gió 4 phương trời khuấy động biển khơi, và 4 con thú từ biển xuất hiện với những hình dạng rất là đáng sợ đây này. Con thứ nhất thì giống như sư tử mà lại mang cánh đại bàng. Rồi con thứ hai thì giống như con gấu. Rồi một con thú khác giống như con beo, mà hai bên mình nó là có 4 cánh như là cánh chim, mà có tới 4 đầu. Đấy, những con thú rất là đáng sợ. Nhưng mà điều tôi muốn các anh chị quan tâm ở đây này, đó là biển. Có ai đọc cái phần này mà để ý đến biển? Sách Daniel mô tả nhé: gió 4 phương trời khuấy động biển cả, 4 con thú lớn từ biển lên. Biển. Thế thì trong bài viết cho các anh chị tôi mới ghi chú là xem sách Khởi Nguyên ở chương thứ 7. Cái chương thứ 7 là chương nói về cái gì vậy? Chương thứ 7 trong sách Khởi Nguyên, ai có giỏi nhớ được không? Về lụt đại hồng thủy. Thấy không? Nước biển trào dâng và nhận chìm tất cả nhân loại. Thế thì chúng ta phải hiểu thế này này. Ngày xưa người ta đâu đã có những kỹ thuật tân tiến như ngày nay
Biển khơi mênh mông như thế, làm gì người ta đã có những chiến hạm như ngày nay người Mỹ người ta có, mà máy bay nó còn đậu được ở trên cả những chiến hạm đó, nó lên xuống trên những chiến hạm đó. Ngày xưa người ta chỉ có những con tàu rất mong manh, và khi những con tàu mong manh đó mà ra biển khơi thì rõ ràng là sống chết như đùa vậy. Người ta dễ chết lắm. Chỉ cần một cơn bão nổi lên là sóng biển nhận chìm tất cả. Và từ cái kinh nghiệm rất là cụ thể của con người như thế, người ta quan niệm biển khơi là nơi ở của ma quỷ. Hình như Việt Nam mình cũng hơi tựa cho nên nói đến Hà Bá. Biển nó là nơi ở của ma quỷ. Các anh chị có nhớ một đoạn tin mừng là Chúa Giêsu trừ quỷ, thì quỷ nó xin nhập vào một đàn heo, và đàn heo đó nó phóng xuống biển. Nơi ở của quỷ mà. Rồi các anh chị có nhớ câu chuyện phúc âm là một lần Chúa Giêsu đi trên thuyền cùng với các môn đệ, mà sóng biển dậy lên, rồi các môn đệ sợ quá sức và gọi Chúa Giêsu dậy, bởi vì Chúa Giêsu cứ ngủ ngon lành. Thế thì khi mà người thức giấc thì người làm gì? Người quát bảo biển im lặng. Làm xin lỗi biển nó giống như con chó con mèo, một người quát nó bảo nó im lặng. Người ta vẫn nghĩ rằng biển khơi đáng sợ lắm, nó là nơi ở của ma quỷ. Cho nên mấy cái con thú này là từ biển nó đi lên này. Thế mà mình lại hiểu theo nghĩa đen là không dám đi Vũng Tàu nữa thì hỏng rồi. Một thứ ngôn ngữ hình tượng đó. 4 con thú từ biển xuất hiện với những hình dạng rất là đáng sợ. Và đặc biệt đó là có một con thú 10 sừng. Sừng ở đây là cái gì? Ngày xưa có một bản dịch Thánh Kinh bằng tiếng Việt, dịch Thánh Vịnh mà dịch rất là sát, cho nên trong đó có một câu là sừng người ngẩng lên trong vinh quang. Đọc không ai hiểu gì, mà Chúa lại có sừng. Thế thì sừng ở đây muốn nói cái gì? Sừng là sức mạnh nhá. Sừng ở đây là sức mạnh. Mình nên hiểu ý nghĩa của những hình tượng như thế. Mà con thú này có 10 sừng đấy, nhưng mà lại có một sừng nhỏ xuất hiện, mà ở sừng nhỏ này lại có mắt người nữa cơ, và lại có miệng nói, mà lại nói những lời phạm thượng, những lời ngạo mạn. Đó, cảnh thứ nhất đó, thì Daniel mô tả như vậy. Rồi bây giờ đến cảnh thứ hai, từ câu 9 đến câu 12, cũng ở trong chương 7, thì sách Daniel mô tả cho ta một cảnh xử án ở trên trời. Các anh chị có nhớ khi học về tiên tri Isaiah đó, trong thị kiến về ơn gọi của Isaiah, có còn nhớ không? Isaiah chứng kiến một cảnh rất là uy nghi hùng vĩ, phải không? Thiên Chúa chí thánh ngự trên ngai cao, chung quanh các thiên thần hầu hạ. Và Isaiah cảm thấy mình là tội lỗi bé bỏng hết sức đến nỗi mà phải kêu lên: khốn cho tôi, vì môi tôi ô uế và tôi ở giữa một dân ô uế. Thánh Kinh rất nhiều lần dùng cái hình ảnh của trần thế, hình ảnh của hoàng triều để diễn tả về sự uy nghi và thánh thiện của Thiên Chúa. Ở đây cũng vậy, sách Daniel vận dụng cái hình ảnh một cuộc xử án, nhưng đây là một cuộc xử án ở trên trời cơ, chứ không phải dưới đất này. Thế thì trong cuộc xử án đó, Đấng Lão Thành ngự ở trên ngai, mà là ngai lửa. Đấng Lão Thành ở đây là ai? Là Thiên Chúa rồi, là Thiên Chúa. Ngài ngự ở trên ngai lửa và hàng ngàn tôi tớ hầu hạ.
Và khi các cuốn sách được mở ra, ngay cả cuốn sách ở đây cũng vậy này. Nếu tôi không lầm thì ngay từ hồi còn nhỏ đó là chúng ta thỉnh thoảng đã được dạy là con mà làm điều gì tốt, điều gì xấu là Chúa ghi vào trong sổ hết. Xong rồi đến ngày mà con chết ấy, ra trước tòa phán xét đó là cứ cuốn sách ấy Chúa mở ra là không chạy đằng nào được. Nghe vậy thì khiếp quá, sợ quá. Nhưng có ý muốn nói là cái chuyện cuốn sách đó là nó có gốc ở trong Thánh Kinh đó. Đây này, sách được mở ra. Khi cái cuốn sách được mở ra thì những con thú bị đem ra xét xử. Và con thú thứ tư đó là con mà được sách Daniel chiếu tướng đó. Con thú đó nó bị phân thây và làm mồi cho lửa. Còn những con thú khác á, thì bị tước quyền thống trị, nhưng mà nó vẫn được sống trong một thời hạn nào đó thôi. Đấy là cảnh thứ hai. Rồi tiếp đó Daniel còn thấy một cảnh nữa. Đó là một vị giống như con người. Cái từ ngữ này rất là mầu nhiệm. Con người mà viết hoa nhé. Nếu mà không viết hoa đó thì chúng ta hiểu sao? Hiểu là mình thế này, phải không? Nhưng mà con người ở đây là viết hoa. Mà con người ở đây đó, các bản của nước ngoài người ta không có dịch con người theo cái nghĩa là tiếng Việt của mình không biết là mình nói thế nào nhỉ? Mình nghe đến con người thì mình chỉ nghĩ đến người thôi. Còn các bản của nước ngoài có thể người ta dịch là the son of man, tức là con của người. Tiếng Pháp cũng vậy, fils de l'homme. Cái từ ngữ này rất là huyền nhiệm. Đối với chúng ta là những người sống vào thời Tân Ước á, khi mà mình đọc Phúc Âm, mình đọc từ con người thì mình hiểu về ai? Về Chúa Giêsu. Nhưng mà trong bản văn ở đây này thì đã có ý nói về Chúa Giêsu chưa? Chưa đâu. Đấy, bây giờ sau khi xem lại những cảnh mà Daniel mô tả ở trong thị kiến vừa rồi đó, mình đi tìm hiểu xem ý nghĩa là gì. Thực sự thì ở trong sách Daniel nói đó là chính Daniel được thiên sứ giải thích cho hiểu. Nhưng mà có thể là một giải thích tổng quát thôi. Còn chi tiết nào mà áp dụng vào lịch sử đó thì cũng không phải là dễ hiểu đâu. Thế ở đây trước hết 4 con thú là tượng trưng cho 4 vương quốc mà người ta đề rõ ra, đó là đế quốc Babylon này, Media này, Ba Tư này và Hy Lạp. 4 con thú tượng trưng cho 4 vương quốc. Và 4 vương quốc này là 4 vương quốc đã gây đau khổ cho dân của Chúa. Đất Babylon là nơi mà dân Do Thái bị đem đi lưu đày. Đế quốc Hy Lạp là đế quốc đã xâm chiếm cả đền thánh Jerusalem. Đế quốc Ba Tư cũng thế. Nhưng mà rồi cuối cùng á, thì dân Chúa sẽ chiến thắng những vương quốc này. Một chi tiết nữa, con thú thứ tư nó có 10 sừng. Thế thì 10 cái sừng đó tượng trưng cho việc vương quốc Hy Lạp bị chia cắt. Và cái sừng nhỏ mà xuất hiện sau đó đó là ông vua mà lúc nãy tôi đã nói với các anh chị. Đây là nhân vật bị sách Daniel chiếu tướng đó, Antiochus Epiphan. Chúng ta đã học sách Maccabe thì bảo đảm đã biết ông này rồi. Cái sừng nhỏ có ý nói về cái ông này là ông lếu láo lắm, bởi vì đã dám xâm phạm đền thánh Jerusalem. Ở trong sách Maccabe đó mô tả ông ta thế này: ông ngạo nghễ đi vào thánh điện và chiếm đoạt bàn thờ bằng vàng, trụ đèn và mọi đồ phụ tùng, bàn để bánh tiến, các bình dùng trong lễ rưới, chén, bình hương bằng vàng, bức chướng, các triều thiên. Và ông lột hết các vật trang trí bằng vàng ở mặt tiền đền thờ.
Ông lấy bạc vàng, các vật quý giá, lấy cả các kho tàng đã được cất giấu mà ông tìm được. Vơ vét tất cả xong, ông trở về xứ sở, sau khi đã chém giết thật dã man và nói năng hết sức ngạo mạn. Sách Ma-ca-bê mô tả về cái ông vua là như thế. Cho nên là ông ta là bị sách Daniel để ý lắm. Và cái sừng nhỏ trong thị kiến của Daniel này có ý nhắm ông này. Thế thì thiên thần bảo đảm với Daniel rằng cho dù cái sừng nhỏ đó nó có chống lại dân Chúa đi nữa và nó có chiến thắng đi nữa, nhưng mà quyền lực của nó là bị giới hạn tạm thời thôi, chứ không phải là mãi mãi. Và cái từ ngữ con người mà lúc nãy chúng ta nói là thời Tân Ước mình hiểu về Chúa Giêsu đó, thì thực ra ở đây là muốn hiểu về dân của Chúa. Tôi xin các anh chị quan tâm đến thị kiến đầu tiên này nhiều hơn, bởi vì thị kiến thứ hai, thị kiến thứ ba có thể lặp lại cùng một nội dung nhưng mà dưới những hình thức khác. Thế thì bài học mà chúng ta cần phải đón nhận ở đây này, sách Daniel và những thị kiến này được viết ra đó không phải là để thỏa mãn trí tò mò, trí tưởng tượng của người ta, mà sách Daniel và những thị kiến này được viết ra là để nuôi dưỡng đức tin và niềm hy vọng. Đức tin và niềm hy vọng của dân Chúa trong bối cảnh mà dân đó gặp quá nhiều bắt bớ, bách hại và đau khổ. Cho nên thị kiến này cũng như là 2-3 thị kiến sau này muốn nhấn mạnh cái chủ điểm này. Tôi không có ghi lại trong bài, hết giấy mất rồi. Đó là tiếng nói cuối cùng là tiếng nói của Thiên Chúa. Tiếng nói cuối cùng trong lịch sử là tiếng nói của Thiên Chúa, chứ không phải là của sự ác, chứ không phải là của Sa-tăng. Đấy là xác tín của những ai tin vào Chúa. Cái chủ đề này được nhấn mạnh ở trong sách tiên tri Daniel, thấy rất rõ rồi. Đấy, thị kiến trình bày như vậy, những vương quốc như thế, ông vua Antiochus độc ác và dã man như thế, dân Chúa đau khổ như thế, nhưng cuối cùng sẽ chiến thắng. Tiếng nói cuối cùng là của Thiên Chúa. Đối với chúng ta ngày hôm nay đó, cái chủ đề này được thể hiện rất rõ mỗi một lần chúng ta chiêm ngắm Chúa Giêsu chịu đóng đinh trên thập giá. Cứ bình thường mà nói thì Chúa Giêsu thất bại hoàn toàn, chết là hết còn gì nữa. Chúa Giêsu không thể bước xuống khỏi cây thập giá, là coi như thua cuộc rồi. Tiếng nói cuối cùng là tiếng nói của cái ác, của sự dữ, của những người nắm quyền lực chính trị, tôn giáo, xã hội thời bấy giờ. Thế nhưng mà cuộc đời của Chúa Giêsu không chấm dứt ở cái chết trên thập giá, mà là sau thập giá thì có phục sinh. Cho nên ta mới hiểu được nếu không có phục sinh thì không có Kitô giáo. Mọi sự đã chấm dứt rồi. Nhưng mà phục sinh mới là tiếng nói cuối cùng. Tiếng nói cuối cùng là của Thiên Chúa chứ không phải của cái ác. Và điều này rất quan trọng cho các anh chị và tôi cũng như cho toàn thể hội thánh. Thực lòng mà nói là ai trong chúng ta mà không rơi vào một tâm trạng hoang mang và thất vọng khi cuộc đời của mình phải gặp đau khổ, khi mà mình thấy giáo hội như là không ngoi lên nổi. Chỉ có đức tin thôi, đức tin vào lời mà Chúa Giêsu đã hứa với thánh Phêrô: con là đá, trên đá này thầy sẽ xây hội thánh của thầy, và cửa hỏa ngục cũng không thắng nổi. Tin vào lời hứa của Chúa. Và đức tin nó giúp cho mình vượt qua những giai đoạn thử thách.
Các thánh tử đạo Việt Nam của mình là những con người như vậy. Cho nên cái tư tưởng chủ đạo mà những thị kiến này muốn trình bày, đó là tiếng nói cuối cùng, là tiếng nói của Thiên Chúa. Thế bây giờ chúng ta bước sang chương thứ 8 với một thị kiến khác, gọi là thị kiến về cừu đực và dê đực. Thị kiến này kể lại cái cuộc chiến giữa một con cừu có hai cái sừng. Người ta cắt nghĩa đó là đế quốc Media và đế quốc Ba Tư, có hai cái sừng. Thế còn con dê đực đó là ông vua Alexander. Bởi vì có nhiều Alexander cho nên cần phải nhấn mạnh cái chỗ là Alexander Đại Đế. Ông vua này thì không phải chỉ trong Thánh Kinh chúng ta mới nghe nói tới, mà khi các anh chị đọc lịch sử thế giới đó, đều nghe nói tới nhân vật này, rất nổi tiếng nhá. Ông này với lại Napoleon được đánh giá là những vị tướng giỏi nhất trong lịch sử của thế giới. Alexander Đại Đế, ở đây là con dê đực. Thế thì sách Daniel ở trong thị kiến này cũng dùng những hình ảnh khác, hình ảnh con cừu, con dê đây, nhưng mà nội dung á thì cũng muốn nói đến cái giai đoạn lịch sử giống như ở trong chương 7. Theo sách Daniel ở trong thị kiến này thì con dê đực đó hạ gục con cừu hai sừng rất là dễ dàng. Có nghĩa là Alexander Đại Đế này hạ gục đế quốc Ba Tư rất là dễ dàng thôi. Nhưng mà thị kiến cũng nói là đang lúc cái con dê này nó sung sức á, thì nó bị, cái sừng lớn của nó bị gãy, phải không? Nghĩa là gì? Thế người ta bảo rằng ám chỉ ông Alexander Đại Đế này ông ấy chết yểu. Làm sao mà biết là ông chết yểu? Ông này ông ấy sinh năm 356 và ông ấy chết năm 323. Như vậy là bao nhiêu tuổi? 33 tuổi. Thế thì cũng giống Chúa Giêsu nhà mình nhỉ? 33 tuổi. Mới có 33 tuổi thôi mà đã thống trị thế giới. Giỏi lắm, nổi tiếng trong lịch sử. Và cái chết xem nó có vẻ bất ngờ lắm, bởi vì lịch sử kể lại rằng là ông ta chết vì một cơn sốt, mà cơn sốt đó đến sau một bữa tiệc rượu. Cho nên cái chết có vẻ bất ngờ lắm, chứ không phải là chết ở ngoài chiến trận. Tăng Sông à? Bây giờ anh nói Tăng Sông với thời đấy thì ai biết Tăng Sông. Việt Nam mình cách đây 50 năm mà chết như thế là chỉ có nói là trúng gió thôi. Ăn chắc trúng gió là đúng rồi. Thế thì chắc ông này cũng trúng gió thôi. Nhậu quá rồi thì dễ trúng gió lắm. Nhưng mà cái hay đó là người ta giải thích cho mình đọc đó, mình thấy nói chuyện ở con dê đực rồi cái sừng lớn của nó bị gãy, mình đâu nghĩ gì. Nhưng mà ở đây người ta cho mình thấy ám chỉ cái chết của Alexander Đại Đế, một cái chết yểu. Rồi sau đó thì 4 cái sừng khác mọc lên là có ý nói đến vương quốc của Alexander Đại Đế bị chia thành 4 này: Macedonia này, Tiểu Á này, Syria, Babylonia và Ai Cập. Rồi ở đây cái nhân vật mà lúc nãy chúng ta đã nói lại xuất hiện nữa này, lại cái sừng nhỏ nữa này. Và cái sừng nhỏ này chính là ông vua Antiochus Epiphanes, là cái ông vua mà xúc phạm đến đền thánh của Chúa. Nhưng trong này có một chi tiết này, là khi kể về thị kiến này thì sách Daniel viết: tôi đã nghe một vị thánh lên tiếng và một vị thánh khác bảo vị đã lên tiếng kia rằng thị kiến này còn kéo dài đến bao giờ? Của lễ thường tiến bị tước đoạt, tội ác tàn phá hoành hành, nơi thánh và đạo binh bị chà đạp dưới chân. Thì vị ấy nói với tôi: cho đến 2300 chiều và sáng,
khi đó thánh điện sẽ được phục hồi. Lúc nãy tôi nói với các anh chị là cái loại văn khải huyền người ta dùng con số, thấy không? Nhưng mà đừng có dựa vào để mà đánh số đề nhé, không có gì là bảo đảm cả. 2.300 chiều và sáng, như vậy là bao nhiêu ngày? 1.150 ngày. Tính ra là 3 năm và 70 ngày. Mà khi người ta đọc lại lịch sử đó, thì cái thời gian 3 năm 70 ngày này nó tương ứng với thời gian từ lúc mà đền Thánh Jerusalem bị xúc phạm vào năm 167 cho đến khi được thánh hiến lại vào năm 164. Chúng ta đã học sách Ma-ca-bê rồi, học rồi. Thì tôi ghi cho các anh chị cái đoạn văn ở đây này, để mà ai muốn nghiên cứu cho nó rõ đó, về thì sẽ gặp cái đoạn thứ nhất Ma-ca-bê chương thứ 4 câu 52 đến 59 nói đến việc thanh tẩy và cung hiến đền thờ. Đấy, cái con số đó đó mình đâu có hiểu được đâu. Các nhà chú giải người ta đọc lại lịch sử đó thì người ta cho thấy con số nghĩa nó là như vậy. Và thực sự nó bây giờ một thị kiến nữa nó cũng liên quan đến con số. Mà chính tiên tri Daniel cảm thấy là băn khoăn bởi vì không hiểu được. Đó là con số 70 năm. Thế thì thị kiến thứ ba này, thị kiến về con số 70 năm, nó có cái khác với hai thị kiến trước. Ở trong hai thị kiến trước á, thì Daniel thấy những hình ảnh, những con thú từ biển đi lên, những con thú có 10 sừng, rồi cái sừng nhỏ xuất hiện, những hình ảnh như vậy. Còn ở thị kiến thứ ba này đó, nó là ông ấy cầu nguyện. Mà khi ông ấy cầu nguyện thì ông ấy suy niệm về điều mà tiên tri Jeremiah nói. Và ông cảm thấy là không hiểu được tiên tri Jeremiah nói như thế nghĩa là cái gì. Thế bây giờ chúng ta phải tự hỏi xem là Jeremiah nói làm sao. Mình mở ra Jeremiah chương 25 coi nào. Chương 25 mà câu 11 và câu 12. Các anh chị thấy chưa? Câu 11 nhé. Tất cả xứ này sẽ nên chốn điêu tàn đổ nát, và các dân ấy sẽ phải làm tôi vua Babylon trong 70 năm. Nhưng khi mãn 70 năm, ta sẽ viếng thăm để trừng phạt vua Babylon và dân ấy, sấm ngôn của Đức Chúa, vì tội lỗi của chúng, cũng như trừng phạt xứ Can-đê và biến nó thành chốn điêu tàn vạn cổ. Mọi lời ta đã phán về xứ ấy, mọi điều đã được viết trong sách này, ta sẽ thực hiện để trừng phạt nó. Đấy, Jeremiah viết rất rõ ràng 70 năm. 70 năm này. Nhưng mà khi Jeremiah viết thì bây giờ ta cứ lấy năm mà đền Thánh Jerusalem bị tàn phá đi, tức là năm 587. Thì nếu mà bảo là 70 năm đó, thì đến năm bao nhiêu thì mọi sự tốt lành nó sẽ xảy đến? 517. Vậy mà trong thực tế đó, thì sách Daniel được viết dưới thời Ma-ca-bê, tức là thế kỷ thứ 2, tức là năm 200 gì đó. Như vậy thì đã bao nhiêu năm rồi? Đã 300-400 năm rồi, mà có thấy cái gì xảy ra đâu. Cho nên là băn khoăn suy nghĩ xem tại sao lại 70 năm. Đợi hoài không thấy 70 năm. Đấy là vấn đề. Thế thì khi ông ấy băn khoăn suy nghĩ và ông ấy cầu nguyện với Chúa như thế, thì Chúa mới cho thiên sứ Gabriel đến.
Chúng ta thấy trong sách Daniel này, tiên sứ Gabriel có vẻ hơi nhiều việc nhỉ. Còn ở trong phúc âm đó thì tiên sứ Gabriel đến gặp ai vậy? Đến gặp Đức Mẹ. Rồi trong sách Daniel còn nhắc đến một vị tổng lãnh thiên thần nữa là ai? Michael nữa. Nhưng mà ở đây nói đến Gabriel. Gabriel được Chúa sai đến để giải thích cho Daniel về lời tiên tri của Jeremiah. Hóa ra 70 năm ở đây là 70 tuần năm cơ. Tức là phải nhân với 7. Con số 7 ở trong Kinh Thánh đặc biệt lắm. Tha thứ 7 lần không phải, mà là 70 lần 7. Cho nên hôm nào đấy chúng ta mới có ngày thứ 7, ngày mùng 7 tháng 7 năm 2007. Nhiều đám cưới lắm. Ở đây đó 70 năm có nghĩa là 70 tuần năm nhân với 7, tức là 490 năm. Và 70 tuần năm này lại được chia thành 3 thời kỳ. Như ở trong sách Daniel nói, thời kỳ thứ nhất đó là 7 tuần, có nghĩa là mất 49 năm. 49 năm này tính từ đâu? 49 năm này tính từ năm 587, tức là năm đền thánh Jerusalem bị phá hủy và dân bị đưa đi lưu đày lần thứ hai. Còn lần thứ nhất lưu đày thì nó trước đó 20 năm rồi. Tính từ năm 587 đến năm 538 là năm mà đế quốc Ba Tư thắng. Và sau đó ông vua của Ba Tư là Kiro, ông mới ra chiếu chỉ cho phép người Do Thái hồi hương. 49 năm. Sau 7 tuần, tức là 49 năm đó, thì đến một thời gian dài 62 tuần, tức là 434 năm. Tính từ đâu? Tính từ năm 538, tức là năm mà dân Do Thái từ cảnh lưu đày được trở về quê hương của mình, và kéo dài cho đến khi thượng tế Onias thứ 3 bị ám sát năm 170. Thế thì ở đây nó có một vấn đề. Cái giai đoạn thứ nhất là chúng ta thấy không có vấn đề, nhưng mà giai đoạn thứ hai 538 cho đến 170, nếu mình làm con toán trừ ở đây này thì nó sẽ ra là có phải là 368 năm không? Đấy. Mà đang khi đó tính ra tới 62 tuần thì nó thành những bao nhiêu năm? 434 năm. Như vậy là nó lệch nhau, lệch nửa thế kỷ. Thế thì tôi đọc sách chú giải, tôi cũng không phải là nhà chú giải, nhưng mà tôi tìm hiểu để chia sẻ lại với các anh chị, thì người ta mới giải thích cái điều mà đầu giờ học tôi có nói với các anh chị. Sách Daniel lấy nhân vật Daniel và kể chuyện ở Daniel bị lưu đày ở bên Babylon từ thế kỷ thứ 7, năm 606. Nhưng mà thực tế thì cuốn sách được viết vào thế kỷ thứ 2, thấy không? Viết vào thế kỷ thứ 2, và tác giả viết sách không hoàn toàn nắm rõ cái lịch sử của đế quốc Ba Tư, không hoàn toàn nắm rõ. Chính vì thế mô tả như vậy. Tác giả đặt vào môi miệng Daniel những lời như là lời tiên tri vậy, nhưng mà thực sự là được viết vào thời của tác giả ở thế kỷ thứ 2, để cổ võ, để khuyến khích đức tin của dân Chúa, đừng có thất vọng, đừng chán nản. Rồi sau đó đó là đến giai đoạn thứ 3, thời kỳ thứ 3, chỉ có 1 tuần thôi, nhưng mà cũng là 7 năm, 1 tuần năm. Thì được tính từ năm 170 là năm mà thượng tế Onias thứ 3 bị ám sát đó, cho đến năm 163 trước công nguyên. Và lại còn được chia ra làm 2 nữa cơ. Bởi vì ta đọc ở trong sách thánh đó, ta sẽ thấy như vậy. Vào cuối triều đại chúng, khi tội lỗi chúng lên tới tột đỉnh,
sẽ xuất hiện một vua mặt mày cứng cỏi, thạo nghề nói dối. Mãnh lực của nó gia tăng nhưng không bởi sức riêng của mình. Nó sẽ gây nên những cuộc tiêu diệt khủng khiếp, sẽ thành công trong việc nó làm, sẽ tiêu diệt những kẻ hùng mạnh cùng với đoàn dân thánh. Nhờ khôn khéo, nó đủ khả năng làm cho xảo kế được thành công. Nó sinh lòng tự cao tự đại và bất ngờ tiêu diệt một số đông. Nó sẽ vươn lên chống lại vị thủ lãnh tối cao, nhưng nó sẽ bị bẻ gãy dẫu không phải do tay người phàm. Thị kiến về buổi chiều và buổi sáng đã nói ở trên, quả đúng là sự thật. Phần ngươi hãy giữ kiến thị kiến, vì còn phải đợi nhiều ngày. Thành thử ra cái giai đoạn cuối đó mô tả về ông vua mà bảo là mặt mày cứng cỏi, thạo nghề nói dối, cũng lại quy vào cái nhân vật mà chúng ta đã nói đi nói lại, đó là Antiochus Epiphanes. Ông ấy là nhân vật mà được sách Daniel này chiếu tướng nhiều nhất. Cho nên từ nãy đến giờ ta tìm hiểu về ba thị kiến, thấy được cái thể văn khải huyền mà tác giả sử dụng, hiểu được chủ điểm mà tác giả muốn nhắm tới, giải thích lịch sử dưới con mắt đức tin và khuyến khích dân Chúa vững niềm cậy trông vào Chúa. Bởi vì tiếng nói cuối cùng là tiếng nói của Chúa, chứ không phải là tiếng nói của sự ác, không phải là tiếng nói của ma quỷ. Thế bây giờ cuối cùng có một điểm mà khá là quan trọng ở chương 12 trong thị kiến cuối cùng. Tôi xin các anh chị cả lớp đọc những cái câu này. Đọc xong là nhớ xem là khi mình đi dự lễ đó thì cái đoạn này mình có nghe được vào dịp lễ nào nhé. Thử nhớ coi. Chương 12 từ câu 1 cho đến câu 3. Thời đó Mi-ca-e sẽ đứng lên, người là vị chỉ huy tối cao, là đấng vẫn thường che chở dân ngươi. Đó sẽ là thời ngặt nghèo chưa từng thấy, từ khi có các dân cho đến bây giờ. Thời đó dân ngươi sẽ thoát nạn, nghĩa là tất cả những ai được ghi tên trong cuốn sách của Thiên Chúa. Trong số những kẻ an nghỉ trong bụi đất, nhiều người sẽ trỗi dậy, người thì để hưởng phúc trường sinh, kẻ thì để chịu ô nhục và bị ghê tởm muôn đời. Các hiền sĩ sẽ chói lọi như bầu trời rực rỡ. Những ai làm cho người nên công chính sẽ chiếu sáng muôn đời như những vì sao. Lễ Các Thánh Nam Nữ chứ? Lễ Các Thánh Nam Nữ à? 1 tháng 11. Lễ 2 tháng 11. 1 tháng 11. Lễ 1 tháng 11 là lễ Các Thánh Nam Nữ. Lễ 2 các đẳng linh hồn. Còn 2 đó là lễ các đẳng linh hồn. Bài này được đọc ở trong lễ các đẳng hơn là lễ Các Thánh Nam Nữ. Và thỉnh thoảng chúng ta cũng được nghe trong những dịp lễ an táng, hoặc là khi mà mình đi viếng xác á, có những nhóm chọn một đoạn thánh kinh để đọc, thì có thể họ cũng chọn cái đoạn này. Thế thì ở đây đối với chúng ta không có gì lạ, nhưng mà thực sự là quan trọng. Là vì thế này, ở câu 2 hay là câu 3 nhỉ? Câu 2 nói đến là trong số những kẻ an nghỉ trong bụi đất thì nhiều người sẽ trỗi dậy. Đấy, trỗi dậy. Mà trỗi dậy để làm gì? Để hưởng phúc trường sinh. Có người được thưởng này, và có người bị phạt. Tư tưởng này chưa hề có bao giờ trong Cựu Ước. Đấy, đối với chúng ta ngày hôm nay thì không có gì mới. Nhưng mà cho đến thời điểm sách Daniel thì tư tưởng này chưa hề có trong Cựu Ước. Trong Cựu Ước á, người ta chỉ tin rằng khi
một người chết dù là công chính đi nữa thì sẽ vào một nơi gọi là Seon. Seon này là một nơi lạnh lẽo, tối tăm, xa cách thánh nhang Chúa. Người ta chưa có niềm tin vào sự sống lại mà lại bảo sống lại để có người được thưởng và có người được phạt. Chắc là các anh chị sẽ nói với tôi là khi mà học sách Ma-ca-bê đó thì chúng ta bắt đầu thấy là ông Ma-ca-bê, ông ấy quyên tiền gửi về Jerusalem để xin cầu nguyện cho những người đã chết, mà hàm trong việc đó là có niềm tin vào sự sống lại. Thế thì đừng quên rằng sách Daniel cũng ở thời Ma-ca-bê. Cho nên vào thời đấy bắt đầu hình thành rõ nét hơn niềm tin vào sự sống lại, niềm tin vào sự thưởng phạt cá nhân mà Thiên Chúa dành cho mỗi một con người, không phải trong cuộc đời này mà là trong cuộc sống mai sau. Tôi muốn các anh chị quan tâm là vì như thế. Chứ còn trước kia người ta chỉ tin tưởng rằng chết là vào Sion, lạnh lẽo tối tăm xa cách Chúa, chứ người ta chưa có nghĩ đến cái chuyện mà thưởng phạt sống lại. Ngay cả thời Chúa Giêsu, các ông Sadduceo, các ông có tin vào sự sống lại đâu, không tin. Pharisêu thì có, nhưng mà nhóm Sadduceo thì không. Thành thử ra ta quan tâm đến điều này. Và như vậy đó thì từng bước một Chúa chuẩn bị cho dân của người đón nhận niềm tin vào sự sống lại mà sẽ được trình bày một cách rõ ràng, không những trong giáo huấn mà là trong cái chết và trong sự phục sinh của Chúa Giêsu Kitô. Thế hôm nay đến đây coi như ta chấm dứt sách Daniel, để tuần tới thì bước sang một số sách khác cũng thuộc loại các sách giáo huấn ca. Và Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.